Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật đầu đỏ. Chúc mừng đầu đỏ tròn 1 tuổi. Rất tiếc ông ngoại rất muốn về thăm và chụp hình cho đầu đỏ, nhưng rất tiếc dịch Covid quái ác đã làm ông ngoại không thể về Mỹ Tho, đành phải ở Mỹ Quốc. Ông ngoại chúc đầu đỏ luôn khỏe mạnh, vui vẻ, ngoan ngoãn, càng ngày càng lớn càng thông minh, sau này sẽ học giỏi nha. Và ông ngoại sẽ dắt cháu đi thăm trường Harvard và trường MIT, nơi ông ngoại ở chỉ cách khoảng 10 phút đi bộ. Hy vọng đời con không vào được những cái trường này thì đời cháu chắc sẽ cố vào. Chúc đầu đỏ luôn vui vẻ cùng với ông bà nội, ông bà ngoại và bố mẹ. Dịch Covid không cho ông và cô Úc về thăm cháu được, nhưng đầu đỏ lại được ở trọn vẹn 1 năm với bố mẹ, với ông bà nội và bà ngoại. Và trong cái khó khăn nó cũng có cái niềm vui không thể có được, đó là ở cùng với bố mẹ, ông bà nội và bà ngoại. Chúc đầu đỏ luôn khỏe mạnh, vui, ăn nhiều, giỏi và ngoan ngoãn nha. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật đầu đỏ. Chúc mừng đầu đỏ tròn 1 tuổi. Rất tiếc ông ngoại rất muốn về thăm và chụp hình cho đầu đỏ, nhưng rất tiếc dịch Covid quái ác đã làm ông ngoại không thể về Mỹ Tho, đành phải ở Mỹ Quốc. Ông ngoại chúc đầu đỏ luôn khỏe mạnh, vui vẻ, ngoan ngoãn, càng ngày càng lớn càng thông minh, sau này sẽ học giỏi nha. Và ông ngoại sẽ dắt cháu đi thăm trường Harvard và trường MIT, nơi ông ngoại ở chỉ cách khoảng 10 phút đi bộ. Hy vọng đời con không vào được những cái trường này thì đời cháu chắc sẽ cố vào. Chúc đầu đỏ luôn vui vẻ cùng với ông bà nội, ông bà ngoại và bố mẹ. Dịch Covid không cho ông và cô Úc
Về thăm cháu được, nhưng Đậu Đỏ lại được ở trọn vẹn một năm với bố mẹ, với ông bà nội và bà ngoại. Và trong cái khó khăn nó cũng có cái niềm vui không thể có được, đó là ở cùng với bố mẹ, ông bà nội và bà ngoại. Chúc Đậu Đỏ luôn khỏe mạnh, vui, ăn nhiều, giỏi và ngoan ngoãn nha. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật Đậu Đỏ. Chúc mừng Đậu Đỏ tròn 1 tuổi. Rất tiếc ông ngoại rất muốn về thăm và chụp hình cho Đậu Đỏ, nhưng rất tiếc dịch Covid quái ác đã làm ông ngoại không thể về Mỹ Tho, đành phải ở Mỹ Quốc. Ông ngoại chúc Đậu Đỏ luôn khỏe mạnh, vui vẻ, ngoan ngoãn, càng ngày càng lớn càng thông minh, sau này sẽ học giỏi nha. Và ông ngoại sẽ dắt cháu đi thăm trường Harvard và trường MIT, nơi ông ngoại ở chỉ cách khoảng 10 phút đi bộ. Hy vọng đời con không vào được những cái trường này thì đời cháu chắc sẽ cố vào. Chúc Đậu Đỏ luôn vui vẻ cùng với ông bà nội, ông bà ngoại và bố mẹ. Dịch Covid không cho ông và cô Úc về thăm cháu được, nhưng Đậu Đỏ lại được ở trọn vẹn 1 năm với bố mẹ, với ông bà nội và bà ngoại. Và trong cái khó khăn nó cũng có cái niềm vui không thể có được, đó là ở cùng với bố mẹ, ông bà nội và bà ngoại. Chúc Đậu Đỏ luôn khỏe mạnh, vui, ăn nhiều, giỏi và ngoan ngoãn nha. Happy birthday to you, happy birthday to you,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật đầu đỏ. Chúc mừng đầu đỏ tròn 1 tuổi. Rất tiếc, ông ngoại rất muốn về thăm và chụp hình cho đầu đỏ. Nhưng rất tiếc, dịch Covid quái ác đã làm ông ngoại không thể về Mỹ Tho, đành phải ở Mỹ Quốc. Ông ngoại chúc đầu đỏ luôn khỏe mạnh, vui vẻ, ngoan ngoãn, càng ngày càng lớn, càng thông minh, sau này sẽ học giỏi nha. Và ông ngoại sẽ dắt cháu đi thăm trường Harvard và trường MIT, nơi ông ngoại ở chỉ cách khoảng 10 phút đi bộ. Hy vọng đời con không vào được những cái trường này thì đời cháu chắc sẽ cố vào. Chúc đầu đỏ luôn vui vẻ cùng với ông bà nội, ông bà ngoại và bố mẹ. Dịch Covid không cho ông và cô Úc về thăm cháu được, nhưng đầu đỏ lại được ở trọn vẹn 1 năm với bố mẹ, với ông bà nội và bà ngoại. Và trong cái khó khăn nó cũng có cái niềm vui không thể có được, đó là ở cùng với bố mẹ, ông bà nội và bà ngoại. Chúc đầu đỏ luôn khỏe mạnh, vui, ăn nhiều, giỏi và ngoan ngoãn nha. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.